for challengers, xin chào các bạn. Welcome to Vietnamese Accepted Level 1. Today, we will have a look at the next 10 sentences from my ebook, which is now finally available on our Patreon. Links in the description below. Sentence number 1. Đây có phải là một cuốn sách không? Đây có phải là một cuốn sách không? I know, some sentences might sound a bit weird to you, but they will help you to understand the structure of the Vietnamese language better, so you can form your own, more complex sentences later. In day 1, we learned the structure đây là, this is. Now let's learn how to form a question like, is this a book? The general sentence structure for questions is subject plus có plus the verb and không at the end. In our case, đây is the subject. Then we have có. Có can mean to have if we use it as a verb by itself. However, in this case, it does not have meaning at all. It's just part of the question. Then we have the verb là. However, you can see that we must add something else, phải, which must be added if we use the verb là in a question. Other verbs do not need phải. Then we have the object một cuốn sách and at the end không. Đây có phải là một cuốn sách không? Now let's practice this sentence structure. Do you remember what this is? Bàn, bàn. And remember, bàn does not go with the counter word cuốn. It goes with the most common one, which is cái, một cái bàn. So the question would be, đây có phải là một cái bàn không? How about this object? Ghế, ghế. Đây có phải là một cái ghế không? If you use other verbs, remember you don't need the word phải. For example, bạn có hiểu không? Hiểu, to understand. Bạn có hiểu không? Or bạn có thích vẽ không? Thích, to like. Vẽ, to draw. Bạn có thích vẽ không? Sentence number 2. Đúng rồi, đây là một cuốn sách. Đúng rồi, đây là một cuốn sách. Đúng rồi means exactly, that's true. And remember, instead of cuốn, you can also use the counter word quyển for books. Both okay. Or you could answer không, đây không phải là một cuốn sách. Đây là một trái táo. Probably the most important sentence ever. I know. But bear with me, we will learn 2 new grammar points here. Number 1, negation. If you want to negate a sentence, you need to add không in front of the verb. However, in this case, if we have the verb là to be, again we need phải in between. Không phải là. Okay? Other verbs simply need không in front and you're good to go. The second grammar point here is trái. You could also say quả instead. So trái or quả are counter words used only for fruits. Okay? So far we have 3 counter words. Cái, which is the most common one. Cuốn or quyển for books. And trái or quả for fruits. Sentence number 4. Bạn có biết nói tiếng Việt không? Bạn có biết nói tiếng Việt không? So here you can see another example of a question. Here we use the main verb biết to know, so we don't need phải like previously. Okay? Bạn biết nói tiếng Việt không? Sentence number 5. Mình biết nói một chút tiếng Việt. Mình biết nói một chút tiếng Việt. Yes, you can. Một chút, very useful phrase. A little bit. Now, in most course books, you will see the pronoun I translated as tôi. However, since I try to teach you how Southern Vietnamese people really talk in everyday conversation, I decided to use mình instead of tôi, because mình is more common in everyday speech. Besides,
anh chị em for the pronoun I. Mình is also gender neutral, meaning you can use it if you're male or female. And it sounds less distanced than the word tôi. Tôi sounds very polite, very, very formal. Sentence number 6. Mình không biết nói tiếng Việt. Mình không biết nói tiếng Việt. So here is another example of negation. To form a negative sentence, simply put không in front of the verb. In this case, biết, to know. Mình không biết nói tiếng Việt. Of course, you can use other languages instead of Vietnamese. For example, tiếng Đức, German. Tôi không biết nói tiếng Đức. Or tiếng Anh, English. Tôi không biết nói tiếng Anh. Tiếng Ý, Italian. Or tiếng Pháp, French, and so on. Sentence number 7. Xin lỗi, mình không hiểu. Xin lỗi, mình không hiểu. Now that is a useful phrase. Xin lỗi means excuse me, sorry. Hiểu means to understand. Thus, không hiểu means not understand. I don't understand. Xin lỗi, mình không hiểu. Then you could follow up with the sentence number 8. Bạn nói lại dùm được không? Bạn nói lại dùm được không? Nói means to speak. Lại means again. So say again. Dùm, we use dùm to ask for a favor. So could you do that for me? And then finally, được không? Can you? Could you? Bạn nói lại dùm được không? Another very useful sentence is tiếng Việt nói như thế nào? Tiếng Việt nói như thế nào? So như thế nào means how. You're basically asking how do you say that in Vietnamese? Here again, you could use other languages. For example, do you remember German? Tiếng Đức. Tiếng Đức nói như thế nào? Or English. Tiếng Anh. Tiếng Anh nói như thế nào? In everyday conversation, you might also hear tiếng Việt nói như sao. So instead of như thế nào, you could use sao at the end. And if you don't know, you could answer with sentence number 10. Mình không biết. Mình không biết. That's it for today. I hope you learned something from this video. If so, feel free to subscribe for more videos. And if you are interested in the ebook to follow along this video series, links in the description below. See you on week 1, day 3. Xin chào các bạn.